để dành sức lực. To share strength, dành chỗ cho ai. To share somebody a seat, tiết kiệm tiền. To save money, tiết kiệm thời gian. To save time, cứu mạng. To save life, ghi vào ổ cứng. To save something to a disk, lên mạng. To go online, ra nước ngoài. To go overseas, tham chiến. To go to war, bị hói đầu. To go bald,